Ủy ban Thụy Sĩ Việt Nam Cosinam vận động nhân Chaque quyền cho année, Việt vers la Nam. mi-novembre, Như la hàng ville năm, du Grand cũng vào trung Saconnet, à tuần tháng côté de 11, Genève, thành phố a la Khansakone tradition bên cạnh d'accueillir un Geneva ancien có prisonnier de truyền thống đón conscience tiếp một cựu afin tù nhân lương d'honorer tâm les nhằm vinh militants danh pour les những droits nhà đấu humains tranh cho au nhân quyền Vietnam. Việt Nam. Các năm Les về années trước, tại tòa précédentes, thị xã également này, dans cette các nhà đấu tranh nhân municipalité, quyền như nhà des văn militants Trần des Khải Thanh droits humains Thủy, comme ông Đặng l'écrivain Xuân Đông Khai Diệu, Thanh luật Thuy, sư Dang Nguyễn Văn Sung Đài, Diệu, giáo l'avocat sư Nguyễn Phạm Văn Ngọc Lộc, Đài, bà le Trần Thị professeur Nga, Phạm ông Châu Hoang, Văn Dang Thị Khảm, Nga ông et Nguyễn Văn Châu Văn Tráng Khảm, đã được thị Nguyễn trưởng và Văn thành Tráng phố long ont trọng été vinh danh. solennellement Năm honorés nay, ngày par les 12 tháng autorités de 11 la ville. 2025, ông Nguyễn Tiến Cette Trung là année, vị le khách 12 danh dự novembre đến từ Đức Quốc. 2025, Nguyen Ông Thanh là một nhà Trung hoạt venant động dân d'Allemagne est chủ về nhân l'invité. quyền cho Việt Nam, C'est un tham gia vào phong militant trào dân engagé chủ dans le từ năm mouvement démocratique 2006. depuis Ông sáng 2006. lập Tập Il hợp a Thanh niên fondé Dân chủ, l'Assemblée de la tham gia jeunesse Đảng Dân chủ démocratique Việt Nam. et a participé au Sau khi Parti du học tại démocratique du Pháp, ông Vietnam. trở về Việt Nam năm Après des études 2009. en France, il est Ông bị retourné bắt au và bị Vietnam kết en án 7 năm 2009 tù với et a tội été danh âm arrêté mưu et lật đổ condamné chính à quyền. 7 ans de prison Năm pour 2023, l'accusation de ông complot buộc pour phải rời renverser le Việt Nam gouvernement. trước nguy cơ bị chính quyền En Việt Nam bắt cóc. 2023, il a été forcé de Hiện quitter ông le và gia đình Vietnam được chính face phủ au Đức risque cấp. d'enlèvement par les autorités vietnamiennes. Actuellement, lui et sa famille bénéficient du statut de réfugié politique accordé par le Nhân quyền gouvernement allemand. La manifestation pour les droits humains au Vietnam et le repas de soutien aux prisonniers de conscience de cette année ont réuni plus de 100 invités, dont de nouveaux visages familiers du milieu politique genevois. L'avocat Sébastien Desfailles, président du comité Suisse-Vietnam, a accueilli les invités présents, le conseiller national suisse Cyril Allen, le conseiller d'État de Genève Marc Wader, l'ancien conseiller d'État de Genève Serge Albusco, Cựu l'ancien thị maire de trưởng la thành ville phố de Genève Michel Geneva, ông Rossetti, Michel le Rossetti, maire de la thị ville du trưởng Grand thành phố Saconnet Laurent Khansakone, ông Gimaja, Laurent les conseillers Ginaya, administratifs các ông bà thị Michel trưởng Michel Pomato et Pomato, Valérie Tissot, Valérie ainsi Tissot. que de nombreux autres députés appartenant à plusieurs partis politiques suisses. Des invités vietnamiens, il y avait les différents représentants de la communauté Đảng Việt vietnamienne et Tân. particulièrement Sau đó, ông du Sébastien représentant du Defay parti đã giới Viet Thanh thiệu cùng quan Michel khách ông Trandic, Nguyễn Tiến Trung. qui a été Tiếp présenté theo aux lời chào invités. mừng của ông Nguyễn Tăng Après le Lũy, discours de Tổng thư bienvenue ký de M. Ủy ban Thụy Nguyen Sĩ Việt Nguyen Nam Tong, Cosinam, secrétaire général du ông comité Nguyễn Tiến Trung đã Suisse-Vietnam, kể lại quá M. trình Nguyen hoạt Thanh động của Trung a ông từ raconté khi son ông còn parcours ở Việt Nam d'activisme đấu depuis tranh cho l'époque dân quyền. où il était Hỏi encore về au cảm Vietnam. nghĩ khi được chính giới và thành phố Khansakone long Interrogé trọng đón sur tiếp ses ngày hôm nay, impressions d'être thì ông Nguyễn Tiến solennellement Trung ainsi cho accueilli biết par les autorités et la ville Tôi du rất Grand là xúc động Saconnet, khi M. được Nguyen Thanh Trung a Cosinam déclaré: Je suis và vraiment Hội đồng thành phố très ému mời tôi đến de buổi tối hôm nay để nói constater chuyện về vấn đề et nhân d'avoir été quyền ainsi ở Việt accueilli Nam. par le Và tôi COSINAM rất et les là autorités de la ville du xúc Grand động vì tôi không Saconnet. nghĩ rằng người Thụy C'est Sĩ avec cũng như cộng đồng beaucoup người Việt d'émotion ở Thụy que Sĩ j'ai ở ressenti Geneva lại l'accueil có thể de la population suisse et chào des đón autorités politiques những người đấu tranh cho qui dân m'ont chủ nhân ainsi quyền Việt Nam réservé, nồng ainsi hậu như qu'à vậy. tous Tôi rất mes là xúc động. anciens prisonniers hỏi về các quốc politiques, gia un tự do dân accueil chủ aussi Âu chaleureux Châu et cũng như Thụy convivial. Sĩ có thể giúp gì cho công cuộc Interrogé đấu sur ce tranh que nhân le quyền pays tại Việt européen Nam, libre et thì ông Trung chia démocratique sẻ như ainsi que la sau. Suisse pourrait faire pour soutenir Tôi la đã lutte gặp pour les chính droits humains giới au ở Thụy Sĩ Vietnam. và họ M. có Trung hỏi a tôi rằng déclaré: tôi có thể J'ai chính effectivement giới Thụy Sĩ có thể làm rencontré được gì les cho autorités vấn politiques đề de về nhân quyền Suisse của Việt Nam, thì et tôi ce que cũng je leur ai dit, trả c'est lời với que họ. vous Thứ nhất pourriez là họ faire có thể pour le mà Vietnam, c'est giúp maintenant đỡ những surtout người đấu tranh cho dân chủ nhân aider quyền Việt Nam les đang tị nạn Thái dissidents Lan có thể vietnamiens qui được sont tị nạn réfugiés nước en thứ ba như Thaïlande, Thụy Sĩ, comme ça a như été le trường hợp của cas de Nguyễn M. Văn Tráng mới Tang, đây. Ngoài et ra là tôi cũng leur nói với faire họ như chính aussi phủ Đức đã giúp đỡ bénéficier, tôi trong comme cái ce việc fut le vấn cas đề pour mà moi en Allemagne, đào tạo des droits để mà des biết về những réfugiés, cái nguồn des lực của nước droits Đức, luật pháp civiques của nước Đức trong vấn đề mà fondamentaux giúp đỡ cho những người hoạt động dân chủ pour nhân quyền que đang ces phải tị nạn personnes-là chính trị tại Đức. puissent Thì tôi nghĩ là Thụy comprendre Sĩ cũng có thể les droits, des droits humains dans le monde entier qui sont donc universels. Parce que je pense que ce qui est les violations des droits de l'homme est une question importante dans le monde entier. Par la suite, M. Trandek Michel du parti Viet Thanh a présenté le manifeste des 50 ans. Il a expliqué que le Parti communiste vietnamien a perdu en 1975 3 occasions de conduire le pays vers un avenir meilleur, dans un esprit de réconciliation nationale. Mais au lieu de cela, ils ont choisi des mesures de punition et de rétorsion pendant plus de 10 ans, plongeant le pays dans une grave crise économique. Et lorsque le bloc communiste d'Europe de l'Est s'est effondré en 1989-90, au lieu d'ouvrir les portes à un nouvel espace de liberté et de démocratie, le Parti communiste vietnamien a continué à isoler le pays suivant les traces de la Chine. Et dans les années 2005-2006, au lieu d'élargir la liberté économique, ils ont choisi de suivre le modèle de capitalisme à orientation socialiste en restreignant les activités politiques dans le pays. Trandek Michel a mentionné le cas de nombreux militants des droits humains, de l'environnement toujours emprisonnés, comme Chen Bafung,
Lê Đình Lượng, femme đoạt trang, Lê Hữu Minh đòi Tuấn, chính femme quyền Thị Việt Dung, Nam phải trả tự et do a cho họ. exhorté le monde à exiger Ngày du vận động régime nhân quyền cho vietnamien Việt leur Nam của Ủy ban Thụy libération. sĩ Việt Nam Kujinam chấm dứt La sau soirée khi ông thị du trưởng thành Kojinam phố pour les droits Kansakone humains s'est Laurent terminée Chimeya avec ngỏ l'allocution lời du maire khâm de la phục ville du những Grand nhà đấu tranh Saconnet, Việt Nam. Laurent Gimaja, Theo qui a ông, họ exprimé là son những người can admiration đảm, pour les militants sẵn sàng đối vietnamiens. diện mọi hiểm nguy, Selon lui, kể cả ce chuyện sont đi des tù personnes để bảo vệ courageuses, quyền con người prêtes tại à Việt Nam. assumer tous les dangers pour protéger les droits Trong humains tinh au thần Vietnam. để Et c'est nhắc dans un nhở esprit cho de thế giới respect biết et và theo d'honneur dõi à các vi l'égard de phạm ce nhân quyền tại Việt prisonnier Nam, que les các quan khách đã invités se lần sont lượt tour thay à phiên tour nhau đứng chụp hình, relayés pour prendre trong des tay photos de cầm những hình soutien, ảnh các tù nhân lương tenant à tâm. la main leurs images de prisonniers et de conscience.